Hello mọi người, Hà Thanh rất vui được gặp lại các bạn trong chuyên mục ẩm thực cuối tuần. Và món ăn mà chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện hôm nay chính là tôm thẻ hấp bia, món ăn nhanh gọn, giữ trọn vị ngọt tự nhiên. Chuẩn bị nguyên liệu: 500g tôm thẻ tươi, chọn tôm còn nhảy, 1 lon bia, 5 củ sả, 1 củ gừng, 2 trái ớt sừng, gia vị, muối, chanh, tiêu, ớt để làm muối chấm. Các bước thực hiện: tôm rửa sạch, cắt bớt râu và chân. Dùng tăm thờ bỏ chỉ đen ở lưng tôm. Để ráo nước, sả rửa sạch, đập dập và cắt khúc khoảng 3cm, gừng cạo vỏ, thái lát mỏng, ớt sừng rửa sạch, thái lát, cho khoảng 1/3 lượng sả và gừng đã thái lát xuống đáy nồi hấp. Đổ 1 lon bia vào nồi, đặt vỉ hấp lên trên, sau đó xếp tôm lên vỉ hấp. Rắc 1/3 lượng phần sả, gừng và ớt thái lát lên trên mặt tôm, bật bếp lửa lớn. Khi bia bắt đầu sôi và hơi bốc lên mạnh, giảm lửa vừa và hấp tôm trong khoảng 6 phút, kiểm tra và hoàn thành. Khi tôm chuyển hoàn toàn sang màu đỏ hồng, không mình lại là tôm đã chín. Tắt bếp, trình bày và thưởng thức, gắp tôm ra đĩa, xếp tôm gọn gàng. Trang trí bằng sả và gừng còn lại. Món này phải ăn nóng ngay để cảm nhận độ ngọt và giòn của tôm. Tôm hấp bia thường được chấm với muối tiêu, chanh ớt hoặc tương ớt. Những điều lưu ý: để món ăn ngon nhất, hãy chọn tôm tươi sống. Tôm tươi sẽ có màu sắc tự nhiên, vỏ cứng và khi hấp sẽ rất giòn. Tuyệt đối không hấp tôm quá lâu trên 10 phút vì sẽ làm thịt tôm bị dai, mất đi độ ngọt tự nhiên và dưỡng chất. Không cần ướp gia vị quá nhiều vào tôm trước khi hấp, vì tôm tươi đã có vị ngọt tự nhiên. Việc hấp bia và sả chủ yếu là để khử tanh và tạo hương thơm. Muối tiêu, chanh là chân ái của món này. Hãy pha muối tiêu, vắt chanh và thêm ớt tươi là đủ để thưởng thức hương vị tôm một cách trọn vẹn. Tôm thẻ hấp bia là món ăn cực kỳ đơn giản, nhanh gọn nhưng lại vô cùng được yêu thích, đặc biệt là trên các bàn tiệc. Bia và sả hoặc gừng là bộ đôi hoàn hảo giúp khử mùi tanh của tôm một cách triệt để, đồng thời giữ được độ ngọt tự nhiên, dai giòn của thịt tôm. Hơi nóng từ bia bay lên sẽ làm chín tôm một cách từ từ, mang lại hương thơm dịu nhẹ, tạo nên một món ăn thanh đạm, hấp dẫn và rất dễ làm. Xin cảm ơn sự quan tâm và theo dõi nhiệt tình của các bạn dành cho video này. Chúc các bạn luôn có những bữa ăn ngon miệng bên những người thân yêu. Đừng quên nhấn nút đăng ký để không bỏ lỡ những món ăn hấp dẫn tiếp theo từ Hà Thanh nhé.